Xin chào mọi người, hôm nay lồng chim Minomix sẽ giới thiệu cho mọi người một cây lồng chào màu 68 nang, che rất là già, kết hợp với lại độ gỗ mun sừng, chạm cành mai lộng thủng nha mọi người, bằng gỗ mun sừng chạm cành mai lộng thủng rất là đẹp. Mọi người mà quan tâm đến cây lồng, như cũng gọi là hàng rất là VIP như thế này á, thì có thể liên hệ bên em thông qua cái website là minomix.com nha mọi người, hoặc là cái fanpage là lồng chim Minomix. Trong đó thì giá và hình chi tiết sẽ có cho mọi người tham khảo. Em xin nhắc lại, đây là cây lồng màu che già, độ mun sừng 68 nang, đường kính là rộng 42, cao 50cm nha mọi người. Đây là một cái hàng rất là kỹ, cho nên mọi người để ý từ cái móc nè đó, cho tới là cái nậm chao, các cái vành đó, cũng như là cái viền của cái lồng, tất cả đều nhuốm bi thủ công rất là rõ, rất là sắc nét nha mọi người. Kết hợp với lại đây là cái bộ chân nè, chân là bằng mun sừng nguyên khối, cái cửa cũng luôn bằng mun sừng luôn đây. Đó, cái cửa sổ tất cả đều bằng mun sừng nguyên khối, chạm cành mai lộng thủng rất là đẹp, rất là đặc sắc nha mọi người, rất là đặc sắc. Còn đây là em đang quay cho mọi người coi là cái phần bọ, đây là bọ cầu cống, đây là bọ cầu phụ, tất cả bằng gỗ mun sừng rất là đẹp. Còn cái nước che là mọi người nhìn đây thì cũng đã thấy cái nước che của cái lồng này rồi, nó rất là già, rất là đẹp. Đây là cây lồng 68 nang nha mọi người. Mọi người nuôi than cũng được, nuôi màu cũng được. Nếu mà than thì em sẽ gắn một cây cầu gạo ở phía dưới cho mọi người luôn. Rất là đẹp. Đây, từ cái nước che cho tới cây lồng, tất cả rất là đẹp nha mọi người. Mọi người mà quan tâm đến cây lồng này thì cứ liên hệ trực tiếp với lồng chim Minomix. Rất là đẹp. Em quay thật chậm như vậy và đi hơi vô chi tiết một chút về cái phần chân, cho mọi người thấy được cái nước, cái độ đẹp của cái nước che. Rất là đẹp nha mọi người. Hàng rất là kỹ. Rồi, một lần nữa em xin nhắc lại, đây là cây lồng chào màu hoặc là chè than 68 nang. Rồi, anh nào mà quan tâm đến cái lồng này cứ liên hệ trực tiếp với bên em thông qua cái website lồng chim Minomix nha mọi người.